chuyến bay của Vietjet, bao gồm tất cả các thư viện trên máy bay và ngay cả trong phòng vệ sinh. Xin quý khách lưu ý, hút thuốc trong phòng vệ sinh sẽ gây kích hoạt hệ thống báo khói. Hành khách nào vi phạm sẽ bị xử phạt theo quy định hiện hành. I'm the most corrupt motherfucker in Australia. Fuck Australia. I take your money, bitch. At this point, I'm in too deep. But as my mom always said, you make your bed, now sleep in it.